Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mọi người ra ngoài nhớ ăn mặc chỉnh tề. Trong hành lang có một người đàn ông. Lúc 10 giờ tối, bạn trong nhóm trường gửi tin nhắn như vậy. Đang lúc mọi người phàn nàn, có người lén đưa bạn trai về ký túc xá, thì cô gái vừa rồi lại gửi thêm một tin nhắn. Người đàn ông ở phòng 710 đã chớt 602 trả lời. 205, chị em ơi, cậu đùa quốc tế kiểu gì thế? 503, dù có thất tình, cũng không nên nguyền rủa đàn ông đều chớt nhé. Trong nhóm không ai sợ hãi, ngược lại còn bắt đầu nói đùa. Chỉ có tôi nhìn điện thoại, trong lòng cảm thấy bất an. Sau khi xem lại nhóm chat vài lần, tôi phát hiện cô gái ở phòng 710 không gửi tin nữa. Từ nhỏ tôi đã nhạy cảm hơn người khác. Theo lời mẹ tôi thì là kiểu thần kinh. Không làm rõ sự việc, tôi chắc chắn tối nay sẽ không ngủ được. Vì vậy tôi hỏi trong nhóm 710, cậu ổn không? Người đàn ông cậu nói là sao vậy? Trong nhóm có người ủng hộ tôi, cũng có người cho rằng tôi quá nghiêm túc. 702, đúng đó, 710, nói gì đi chứ? Tối rồi đừng làm mọi người sợ nữa. 205, ha, chắc là tay trượt gửi nhầm thôi. Chứ các cậu thật sự nghĩ có người đàn ông chớt à? 602, thật ra tôi nghe nói ký túc xá này từng có một nữ sinh chớt trước đây. 503, muốn kể chuyện kinh dị thì nhắn riêng nhé. Đừng si băm trong nhóm, được không? 209, ngủ gì mà ngủ, cuộc sống đêm mới bắt đầu thôi, tỉnh dậy chơi nào. Tôi chăm chú nhìn màn hình điện thoại. Nhóm vẫn náo nhiệt, nhưng mãi không thấy tin của 710. Tôi đã gửi lời kết bạn cho 710, nhưng cô ấy mãi không chấp nhận. Nói thật, dù ở cùng một tòa nhà, nhưng tôi không quen ai trong nhóm cả. Bây giờ đang là kỳ nghỉ đông, đa số sinh viên trong trường đều về quê ăn Tết. Tôi vì chuyện thực tập mà tạm thời không thể về nhà. Cũng có 6 cô gái khác giống tôi. Chúng tôi, tổng cộng 7 người, vì nhiều lý do khác nhau mới buộc phải tiếp tục ở lại trong trường. Để tiện giao tiếp, chúng tôi 7 người đã lập nhóm chat và còn đổi biệt danh nhóm thành số phòng ký túc xá để tiện hỗ trợ lẫn nhau. Tôi bình thường ít nói trong nhóm, vì vậy không biết gì về tình hình của 6 cô gái còn lại. Đang lúc tôi định mở từng trang cá nhân của họ để xem thêm thông tin, thì cuối cùng 710 cũng gửi tin mới. 710, tôi thật sự không lừa các bạn. Không khí trong nhóm bắt đầu căng thẳng. 602, rốt cuộc là chuyện gì vậy? 702, tôi cảm thấy cô ấy không đùa đâu. 205, đúng đó, nói nhanh lên. Đang sốt ruột đây này. 503, 710, chị em đâu rồi? Đang nói dở mà lại biến mất là sao? Một lát sau, 710 gửi vài tin nhắn thoại với giọng như đang khóc. 710, tối nay tôi ra lấy nước ở cuối hành lang. Vừa đến chỗ rẽ thì đụng phải một người đàn ông. Lúc đó tôi không mặc áo lót, nên quay đầu về ký túc ngay. Về phòng tôi đợi một lúc. Đoán là người đó chắc đã đi rồi, nên mặc đồ rồi ra ngoài. Nhưng vừa đến chỗ lấy nước, thì thấy người đàn ông đó nằm gục trước máy nước. Trên đầu ông ta và dưới đất toàn máu. Tôi sợ quá khóc luôn, chạy nhanh về phòng khóa trái cửa. 205, cậu có nhìn rõ mặt ông ta không? 710, không, tóc ông ấy rất dài, hầu như che kín cả mặt. 602, chắc là người bên ngoài. Trường mình không cho nam sinh để tóc dài mà. 710, chắc vậy. Lúc đầu tôi còn tưởng là ai đó đưa bạn trai vào đây, nên không để ý lắm. Đúng là 710 không đùa. Ở máy nước cuối hành lang tầng 7, thật sự có một thi thể đàn ông. Điều quan trọng hơn, hung thủ chắc chắn đang trong tòa nhà này. Nhóm chat chìm trong sự im lặng chớt chốc. Chỉ nghĩ đến việc có thể đang ở cùng hung thủ. Hung thủ đang ở trong tòa nhà. Tôi không khỏi rùng mình, khó thở. Những giọt mồ hôi lớn không ngừng chảy xuống trán. Vài phút sau, nhóm bắt đầu có người lên tiếng. 702, mọi người bình tĩnh lại, tôi đã báo cảnh sát rồi.
205, anh, tôi chỉ lo sợ. Đến quên mất phải báo cảnh sát. Xin lỗi, 710, 702, cảnh sát nói sao? Mất bao lâu để họ đến? 503, dạo này tuyết lớn chặn đường. Chắc cảnh sát khó đến ngay được. 702, tôi đã giải thích tình hình và vị trí của chúng ta. Cảnh sát trả lời rằng sẽ mất khoảng 2 đến 3 tiếng. Tôi cảm thấy tuyệt vọng. Thời gian dài như vậy, đủ để hung thủ giết chúng tôi vài lần rồi. Lúc này có người trong nhóm đưa ra ý kiến. 602, hiện tại mọi người đều ở các tầng và phòng khác nhau. Quá nguy hiểm. Chúng ta nên tụ lại không? Tôi vội ngăn trong nhóm, không được. Mọi người không thể ra ngoài. 702, tại sao không? Tôi mà ra ngoài lúc này chẳng phải đi chớt sao? 205, 404 nói đúng. Nếu chúng ta mạo hiểm ra ngoài, lỡ hung thủ đang ở ngay ngoài thì sao? 710, 702, cậu ngốc à? Cậu nghĩ tại sao tôi không đến gặp cậu trực tiếp? 503, ai đề xuất thì tự thực hiện đi. 602, không sợ chớt đúng không? Thì cậu ra ngoài xem tình hình đi. 602, 03, cậu có ý gì? 209, lúc này đừng cãi nhau nữa. Chúng ta đâu biết hung thủ ở đâu. Trước khi cảnh sát đến, ở yên trong phòng là an toàn nhất. Thật sự an toàn sao? Tôi nhìn quanh ký túc xá, không thấy công cụ gì để tự vệ. Trên bàn chỉ có một con dao gọt hoa quả và một bình xịt côn trùng. Nhưng lúc này, tôi phải và chỉ có thể tự an ủi. Lúc này, 710 đột nhiên đã chấp nhận lời mời kết bạn của tôi. Tôi vừa định chào hỏi, thì câu đầu tiên của cô ấy khiến tôi lạnh cả người. Tôi nghi ngờ hung thủ đang ở trong nhóm. Cậu nói vậy là ý gì? Tôi vừa gửi tin nhắn không lâu, thì 710 đã trả lời. 710, cậu không thấy kỳ lạ sao? Lúc đầu, quản lý ký túc xá chỉ phát thẻ ra vào cho 7 người chúng ta. Thêm vào đó, tuyết lớn chặn đường gần đây, người ngoài hoàn toàn không thể vào được. Phải rồi, quản lý ký túc xá, sao tôi lại quên mất chuyện này? Tôi sẽ gọi cho bà ấy ngay. 710, không được đâu, tôi thử rồi. Không thể liên lạc được. Cậu biết mà, bà ấy 10 lần thì 8 lần không có ở đó. Nếu vậy thì người đàn ông cậu thấy chỉ có thể do ai đó trong nhóm dẫn vào. 710, hoặc cũng có thể trước khi chúng ta chuyển đến, hắn đã sống trong tòa nhà này rồi. Tôi hít một hơi lạnh. Người đàn ông tóc dài đã chớt đó là ai? Tại sao hắn lại xuất hiện ở đây? Ai đã đưa hắn vào? Hay hắn thực sự sống trong ký túc xá cũ kỹ này từ lâu? Tôi không thể nghĩ ra, cũng không dám nghĩ tiếp. Tôi tiếp tục hỏi, tại sao cậu chỉ nói với tôi? Tại sao tôi phải tin cậu? Cần phải hỏi sao? Nếu vừa rồi không phải cậu ngăn lại, đám ngốc đó có lẽ đã ra ngoài và chớt rồi. Tôi tiếp tục hỏi, cậu quen biết mọi người trong nhóm mà. Tôi phải nắm lấy mọi cơ hội để có được thông tin hữu ích. 710, 702 và 205 là bạn đại học của tôi. Có thể tin tưởng, chúng tôi đã xác nhận qua giọng nói với nhau. Nếu loại trừ tôi và cậu, thì chỉ còn lại 209, 602 và 503. 710, về lý thuyết thì là vậy. Đặc biệt là 602, vừa nãy chính hắn đã xúi mọi người ra ngoài. Tôi nghĩ 710 nói đúng. Người tốt sẽ khuyên mọi người giữ mạng sống. Chỉ có hung thủ mới muốn chúng ta ra ngoài để chớt. Từ góc nhìn này mà nói, 602 thực sự là kẻ đáng nghi nhất. Nhưng tất cả những điều này chỉ là suy đoán của chúng tôi. Có thể 602 chỉ đơn thuần không nghĩ đến điều này. Lúc này, một ý nghĩ đáng sợ hiện lên trong đầu tôi. Nếu hung thủ thực sự là một người trong nhóm, hắn chẳng phải đã biết vị trí của từng người thông qua biệt danh trong nhóm rồi sao? Chúng ta thực sự an toàn khi ở trong phòng sao? Đột nhiên, 710 gửi một tin nhắn. 710, cứu tôi. Có người ở ngoài cửa tôi. Tôi vội gọi nhanh. Ai vậy? Cậu vẫn an toàn chứ? Đối phương là ai? Cậu có thấy mặt hắn không? Cậu vẫn ở đó chứ? Vẫn ở đó không? Thấy thì trả lời tôi ngay.
Nhưng 710 không trả lời. Chết tiệt, tôi không nhịn được mà buột miệng. Có lẽ 602 đã đúng. Chúng ta đáng lẽ không nên ở trong phòng riêng. Như vậy chẳng khác nào bị sát nhân hạ từng người. Có khác gì đang chờ chết. Dù không có chìa khóa phòng trống, nhưng chúng tôi 7 người, ít nhất có thể tụ lại ở phòng của một ai đó. Nhiều người hơn, thì cơ hội sống sót sẽ cao hơn. Đinh đinh là cuộc gọi video từ 710. Cậu ấy còn sống sao? Tôi kiên quyết nhấn nút nhận cuộc gọi. Cuộc gọi đã kết nối, nhưng tôi không thấy hình ảnh. Camera của 710 dường như bị vật gì đó che mất. Tôi hét lên, cậu ổn chứ? Mở camera lên nhanh, cho tôi xem tình hình bên đó. Vì quá căng thẳng, giọng tôi run rẩy rõ rệt. Thình thịch. Hình 710 không nói gì. Chỉ có âm thanh đập mạnh vọng lại. Tim tôi chìm xuống đáy vực. Vì âm thanh này, tôi thường nghe thấy ở cửa hàng phá xương trước nhà. Kèm theo âm thanh đập, còn có tiếng xé rách gì đó. Tôi há miệng, nhưng không phát ra tiếng nào. Khoảng nửa phút sau, đối phương cúp cuộc gọi video. Chân tôi mềm nhũn, ngã quỵ xuống đất, thở hổn hển. Không sai, người gọi điện không phải là 710, mà là hung thủ. Hung thủ rõ ràng là một tên sát nhân biến thái. Hắn đã giết 2 người. 710 chắc chắn đã bị hại. Thậm chí, có lẽ cô ấy không còn nguyên vẹn nữa. Nếu cái chết của người đàn ông lạ mặt chỉ khiến tôi cảm thấy sợ hãi, thì cái chết của 710 lại mang đến một nỗi đau buồn sâu sắc. Cô ấy là bạn học cùng trường đại học với tôi, cùng sống chung một tòa ký túc xá. Vậy mà lại bị hung thủ giết hại. 710 đã chốt rồi, nhưng tại sao hung thủ lại gọi cho tôi? Có phải hắn đang ngầm ám chỉ mục tiêu tiếp theo là tôi? Không được, tôi không thể ngồi chờ chết trong phòng. Tôi cố đứng dậy. Hiện tại hung thủ chắc vẫn ở tầng 7, còn tôi ở tầng 4. Đây là cơ hội tốt nhất để tôi chạy thoát khỏi tòa nhà. Còn những người khác, tôi không thể lo được nữa. Tôi không phải là cứu tinh. Tôi chỉ là một cô gái yếu ớt tay không tấc sắt. Tôi không thể cứu tất cả mọi người. Sau khi tôi thoát ra ngoài, tôi sẽ tìm người đến cứu họ. Hành lang trống rỗng, ánh đèn vẫn mờ ảo. Sau khi chắc chắn tầng này không có sát nhân, tôi dùng hết sức chạy về phía cầu thang. Vừa chạy vừa mở điện thoại. Nhóm chat đã có rất nhiều tin nhắn chưa đọc. 602, cảnh sát rốt cuộc khi nào đến? 209, có ai đăng lên mạng không? Tôi viết bài cầu cứu trên Weibo, đám cư dân mạng nói tôi bịa chuyện câu view. 702, nhiều người trên mạng chẳng biết suy nghĩ. Không thể trông chờ được. 602, 710, chị em ơi, cậu vẫn ổn chứ? Có chuyện gì xảy ra không? 205, từ nãy giờ tôi không liên lạc được với cô ấy. 702, tôi cũng vậy, vẫn không trả lời tin nhắn của tôi. 602, chắc cô ấy bị dọa sợ quá rồi. Để cô ấy nghỉ ngơi đi. 503, cảnh sát không đến. Cư dân mạng không tin. 710 cũng không trả lời. Tôi tìm dây thừng tự tử cho xong. 702 và 205 là bạn học của 710. Họ đã nhận ra rằng 710 đã mất liên lạc. Có lẽ không lâu nữa, họ sẽ biết sự thật rằng 710 đã bị hại. Sắp đến sảnh tầng 1 rồi. Tôi cần đảm bảo sự an toàn của mình trước, rồi mới nghĩ đến người khác. Sảnh tối đen như mực. Tôi bật đèn pin trên điện thoại. Nhưng điều hiện ra trước mắt không phải là cánh cửa tự do dẫn ra ngoài, mà là một ổ khóa sắt. Chúng tôi đã bị nhốt trong tòa nhà này. Giờ phải làm sao đây?